Okay. Bắt đầu. Okay, can we get the book stand, reading stand away here because it's blocking the people's sight, line of sight. Thank you. You notice I use the word line of sight, not open season. This late in the evening, anything goes. Tối như vậy rồi á, có vị mà muốn hỏi gì cũng được hết á, không có gì mà ngại nữa hết. Cái tự nhiên tha hồ mà chĩa súng mà nhắm. Nói mấy người mà mới không biết tôi á, là mỗi lần giảng kinh giảng pháp là đại chúng là hỏi loạn sang ngầu hết rồi, hỏi trên trời dưới đất. Hỏi gì cũng nói rồi. Thành ra đừng có ngại, có những cái thắc mắc chứ giơ tay hỏi nha, đừng có sợ. Okay? And telling the new people that not to be afraid. We're wide open. Whatever they want to ask about, just shoot. Okay. First of all, there's a typo in the flyer. It says Medicine Master Sutra, but actually it's Earth Store Sutra. Okay. There's some people who came here on Sunday afternoon to listen to the Earth Store Sutra lecture, and they came here and they found out it's something, and so no one ever explained to them. So maybe in the future, can we make sure we make the announcement during the events where they're being affected by the Dharma assemblies? Is it reasonable? Otherwise it's kind of not courteous to those people. They drive here and then they find out it's not what they're looking for. Okay. Tôi nói là giảng như thường chiều nay á, là từ 1 giờ đến 3 giờ có giảng kinh Địa Tạng như đường hành đi, có pháp hồi đó. Thành ra có người tới, người ta tưởng nghe kinh người ta ra chỉ niệm Phật, nó hơi thất vọng một tí. Lần sau chắc mình phải thiếu khách hơn một ít, mình phải báo cho họ biết, nên thôi cho rồi như người ta. Okay. Basically, it's almost over. We don't have this lecture left. Thì cái ngày nay là tu như vậy là chúng tôi bắt đầu từ lúc 8 giờ sáng đến bây giờ rồi. Anyone who's tired at all? Có ai mệt không? You are, okay, if one person is honest, you can be tired. You tired? Okay. Ai mệt không? Bác mệt không? Hằng dễ sợ. Không ai mệt hết. Sư cô không mệt. Cái sư cô này, this Bhikshuni here drives down here from San Jose, lái từ San Jose tối hôm qua tới ngày sáng này, xong rồi leo vào chùa tu, đi như vậy đó. Như đều mình cũng giống vậy, cái tài xế lái giống mình lái, tài xế nó lái ẩu lắm. Như đều tại sư cô này là tôi gặp sư cô trong chùa Pháp Duyên, thấy sư cô niệm Phật hay quá trời, cái giọng tốt dễ sợ luôn, mấy tuổi rồi mà giọng tốt dữ, giống ca sở vậy. Hả? Bao nhiêu? 85 rồi. Thôi được rồi, trẻ như vậy đó. Quý không? I overheard her reciting the Buddha's name in San Jose last year, and she really can recite. She recites real good. And so I asked her, how come you have such a good voice? No, the text voice is short now. Excuse me. After all the booze and the killer. She said she's 73. Can you believe? 73. And she's been here since last night. And she's been cultivating since last night. Fascinating. Giỏi dễ sợ. Sung sức dữ vậy. Tôi bữa nào tôi mà bằng tuổi sư cô mà tôi còn khỏe như vậy, tôi mừng lắm. Gọi như là kiểu như là đáng tôi. Đâu. Có cần nhớ gì không? Anyone has any questions, comments, or state you want to bring up? Yes. Master, on behalf of the assembly, I'd like to thank you for the long day that you're
Mm. Mm. In honor, yes. Well, you're welcome. You know, we glad we're here to cooperate with us. Và cảm ơn mình đã hoàn cái pháp này. Tại đây mình ngày đầu tiên mình tu nhiều như vậy, tuần trước khoảng chừng 40 chương mình lại mình nghỉ đó, tại mưa thì sợ mệt. Ngày này mình tu tới 9 giờ luôn. Họ hăng như vậy đó. It seems like in the afternoon that lots of people came here. Very crowded in the afternoon after lunch. Huh? What happened? Sau giờ trưa một cái đông dễ sợ luôn, đông hơn ngày thường nữa. You know, they hang around for like 3 hours. Chắc họ không biết. Họ nên ở lại. Tưởng đâu mình sẽ giảng kinh. Anyway, anything else? Ai có gì khác hay không? Chanting is very good. Really? I wonder why. Buổi chiều nói là lúc mà niệm Phật buổi chiều nó mạnh hơn, nó có phương thức hơn. Quý cô thấy không? Hả? Yeah, khác nhau. Quý cô thấy sao? Cô thấy sao? Còn cô trẻ trẻ này không hỏi cô đâu, đừng có lo. Cô thấy sao? Muốn rùng luôn. She said, I may look fresh, but my legs are falling apart. Take a good look at her face. You don't see it the way I do, because tại vì tôi lúc trước năm ngoái tôi đi sang tôi giảng kinh ở đằng chùa Pháp Duyên á, chứ cô cũng ngồi nghe như vậy, cũng gần như vậy đó. Tôi nhìn cho cô rõ lắm. Nhìn cái bà là bà rõ như thế. I saw her face very every week, every Sunday. Okay, so I know her features very well. I tell you this, she looks very nice tonight. After a full day, after more than, how long is it now? Almost 20 hours. Huh? Sau gần 20 tiếng trên đường tới đây mà tu mặt tươi như vậy, đẹp, mặt đẹp ra, đẹp gái ra. I said she's more attractive than even last year. Cái pháp như vậy, cái pháp tu mình như vậy, mình mệt tí, cái chân nó mệt thì cái tâm mình nó không khỏe. So the Dharma, cultivation Dharma is that the body is tired, but the mind is not. You detach the mind from the body. You see, that's what this assembly is supposed to show you. Okay? Cái pháp nó như vậy, nó cho mình thấy cái phân biệt giữa cái tâm mình. Okay? Mình giữ cái tâm mình trong cái định lực á, thì mặc dù cái thân nó mệt, mình vẫn tiếp tục được mình. Nó hay như vậy. Okay? Your mind is tired? Yeah. I wonder why. Ông đừng nói cái óc còn mệt. Không biết tại sao. Ông hồi nãy tôi nói chuyện ông than nói đọc chữ Tàu, đọc mấy chữ mà cái âm thanh nó khác cái chữ cái vần của chữ. Rồi nhạc nó khác nữa. Lần đầu tiên mà. First time is always very tough. You know, the Pinyin, the Chinese romanization is very difficult at first. We eventually get used to it. It takes a while. It's all right. It's just the first time I went to the evening ceremony, this kind of evening ceremony, it took me about like 5-6 times before I could catch on. Every week, yeah. I would go there like a few days a week, 5-6 weeks. So it takes a while. Tôi nói lúc mà tôi đọc mấy cái chữ Tàu phiên âm mình khó đọc lắm. Lúc đầu tôi tới tôi còn mấy tuần tôi mới quen. Okay, anyone else has anything else to bring up? No state, no samadhi, nothing good. Không có gì vui hả? Nothing. Don't be shy now, đừng có mắc cỡ. Sao? Nhìn định thôi, nhìn vô. Quên, rồi cũng hỏi.
Okay. Mừng thưa cô. Thưa cô là từ nó nói thì con tăng lên được rồi, khá lắm. Mừng, lớn tượng có tiến bộ thì khá giỏi, rất là tốt. Như vậy là khỏe rồi. Một khi mình tăng một bậc á, khi cái định lực mình tăng lên một bậc á, có nghĩa là cái mình khỏe hơn một tí nữa. I complimented the Bhikshuni, the Sangha Bhikshuni here. I said your level increased 1 notch since last year. Okay, so I'm very happy about that. That means that she's healthier and among other things. Okay. Ngày hôm nay cũng là ngày tuần thứ 6 của một cái người mà người mới cái chú của người này mới qua đời, tuần thứ 6 rồi, còn tuần nữa là đủ 49 ngày. Okay. Today is the 6th week of Randy's uncle passing. Okay, the 6th one already. I still have 1 more week to go. Okay, I'm still crossing my fingers. Okay. Thành ra cái thẻ, that's the plaque right there. Cái bài 49 ở đó đó. Okay. Tell us about what's his relationship between your uncle and Master Shen Hoa. What did he do for Master Shen Hoa? Tôi thắc mắc là tôi muốn hỏi cho mình biết là cái duyên giữa ông chú của ông này với là cái ông Hòa thượng Tiên Hóa là sao? Không biết ông trước ông làm gì Hòa thượng Tiên Hóa? What did he do for my master? Làm phiền ông thôi. Mỗi lần mà con có vấn đề tới cái làm phiền có hỏi ông thôi. Any question, you always have audience, whether it's a full mountain or city 10,000 people. He has health problems, he goes to him. He has a question about his business, he goes see him anytime. He always gets to see him. Lúc trước ông còn sống thì lúc xưa rồi ông chưa mới tới mỗi lần bất cứ gì xảy ra ông tới hỏi ngài Tiên Hóa, có bệnh hoặc là chuyện affair là đủ thứ cái gì cũng tới hỏi hết đó. Okay. What else? What kind of blessings did he plant with Master Shen Hoa? That's it. Okay. Trồng cái duyên gì với ông Tiên Hóa thì nói không có làm gì hết. I'm just don't understand why he ended up in our area, and that's why I'm here. That's why I asked. The connection is okay. An interesting case. Cái chuyện này nó cũng vui lắm mà cũng lạ lắm, tại vì ông này lúc trước là ông là người Công giáo, ông không tin Phật giáo. Your uncle is a Catholic, right? So he doesn't believe never really bought into Buddhism, Mahayana. He was raised Catholic, but then he became more believer in Buddhism. Yeah. So thành ông không có hướng là thiên về Phật giáo thì không bao giờ quy gì hết. To recap, his case is kind of interesting. Cái trường hợp này nó cũng là lắm, tại vì phải đây là cái người thông minh, người rất có tài, okay? Người có tự tin dễ sợ lắm. Mà khi mà chết một cái là thì so he's very self-confident, actually more arrogant than self-confident. Arrogant is more appropriate, okay? And when I'm recapping for the rest of them, they know the entire the picture, have the better picture. When he died,
you get the precept, the deceased precept for him, okay, within a week, and then get a plaque for him within a week as well, okay. And then about 13 days later, you came to me, approximately. Thì lúc mà ông này chết á, ông chú chết á, ông cậu ông chết á, thì ông này ông tới bên Vạn Hội Thành, ông mua cái bài vị, vãng sanh bài vị với là cái u minh giới, cái thẻ u minh giới, bài vị u minh giới. Thì rồi 13 ngày sau ông mới tới, ông hỏi tôi, ông hỏi tôi giúp. So what happened is that after 13 days, that's when you asked me to look into his case. That's why I looked into him, and I found out that, as I told you, that he was frightened out of his wits. He was frozen. He was cold from the top of his head to halfway below his knees. Frozen terror, terrified. Thì ông đó là sau 13 ngày ông mới tới hỏi tôi về ông cậu ông, thì tôi mới nhìn vào cái hoàn cảnh ông cậu này, tôi mới thấy là cái người thông minh người ngạo như vậy, thì khi chết một cái là được quyến, nghĩa là hãi hùng. Lúc mà còn sống là tự tin ngạo chừng nào, chết một cái là vào cảnh giới là trung ấm thân đó, là khiếp đảm, khiếp đến độ mà người cứng đơ luôn, người nó lạnh từ trên đầu xuống cái chân, nửa cái chân là ngắt, cứng ngắt luôn. Okay, that's after 13 days. So it's very interesting. Think about it. This is my first hand witnessing what the sutra described is correct. The Earth Store Sutra describing so accurate. Okay, it's frightening thing. Tại cái lần đầu tiên tôi mới thấy cái cảnh mà cái kinh Địa Tạng mà giảng nó nói là sau khi chết có nhiều cái hải hùng dễ sợ. Mình thấy cái cảnh đó là rõ ràng là người ta sống là ngang nhiên lắm. Còn lúc mình chết một cái là tôi biết hải là kinh hải. Okay. So no, actually, let me correct that. Immediately you talk to me about it, that's why I looked at him right away. I corrected it. Tôi sửa lại, chẳng là hơi đồng cậu. Ngay cái ngày mà ông chết đó, thì 1-2 ngày sau ông hỏi tôi, ông ngoài đây đi hỏi tôi nhìn vào cảnh đó, tôi thấy ông rời dễ sợ lắm. Sau 13 ngày, and after 13 days you came back to me, now look at him again. Thì lần đầu tiên khi mà ông tới 1-2 ngày sau khi ông chết, tôi thấy cảnh đó ông sợ, như kinh nói vậy. Ok, xin lỗi, câu này tôi nói thật. Rồi sau 13 ngày ông mới tới hỏi tôi lại, tôi mới nhìn vào cảnh ông này, thì ông này lúc này là ông hết sợ rồi, tại vì bên kia học cứu rồi, họ được cái thẻ. So what happened is with the deceased precept flag and the rebirth flag, he got help. He got free from terror. What? From those two flags. That's what those are designed to do, to provide relief. Okay, so he's no longer terrified after 13 days. Yeah, he's no longer stricken, frozen in the terror. Thì sau 13 ngày á, thì nhìn lại á, thì thấy ông này nhờ cái giúp đỡ mấy bài gì đó, thì của bên Vạn Hội Thành đó, rồi thì ông hết sợ rồi. Những biết chuyện gì xảy ra? And then what happened? All habits die hard. Cái thói một cái mà hết sợ một cái là cái thói cũ nó bật lên. Là sao? Là gì? Cái thói này mà thói ngạo. Okay? Arrogance. Right? Ngạo như thế thôi đó. Cái gì nghĩ coi, mới có vài ngày trước thôi á, là quý không làm gì được hết, sợ không đi được nữa. Người ta cứu một cái rồi không nghe nào lại nó đi rồi, quên hết. Because what happened is he died after 7 days. After 7 days, he dies as a new. That's why the memory is very short.
They don't remember. Chuyện xảy ra như vậy. See, you guys, this is all document in sutras. You don't get it. You don't make a connection. Ngay vậy sao? Là kinh nói á, trung ấm thân á, là sau khi 7 ngày sẽ bị chết. Mỗi 7 ngày chết một lần. Hiểu không? Cái 49 ngày có nghĩa là trong 49 ngày sau khi mình chết á, là cái trung ấm thân của mình á, trước khi mình đổi cái lót á, thì trung ấm thân của mình, cái mình vào cái cảnh giới gọi là trung ấm thân thì mình sống được 7 ngày chết một lần, cứ mỗi lần 7 ngày chết một lần, 7 tuần tất cả, nó gọi là 49 ngày như vậy đó. Yes. Yeah. Isn't it fascinating? You guys don't realize it. We never really get anywhere except for 7 days. Thì cứ nghĩ đi coi là 7 ngày đầu tiên hết là sợ, rồi cứu một cái rồi cái sau 7 ngày chết, xong đổi cái thân khác, okay? Thì sinh một cái là không bị cái sợ hãi nữa, được đổi lại thói cũ. So he came back to his old habit, thói cũ là ngạo mạn. Okay? I want you to see this, the analysis, the linear progression is fascinating to me. Cái chuyện nó xảy ra nó ly kỳ dễ sợ, tại mình thấy rõ ràng cái quá trình người ta vãng sanh ra. Cái cười lắm, là tại vì khi người ta cái tuần cái gì á, so the second week, the second life, okay, the second birth, the guy is no longer besieged, he's no longer terrified. Thì tuần cái gì là người đó không sợ nữa, người ta sẽ được giải thoát rồi. Thì cái máu cũ là cái thói cũ nó nổi lên, nó là tôi là ngạo mạn. So what happened is that what are they doing? The DRBA clocks tell him, hey, go for rebirth, right? The guy says, who are you to tell me to go for rebirth? I'm an old man. Là ông ngạn lắm. Thì bên kia là mình vào một thành, người ta có đưa vào điện, người ta làm lễ. Quý vị đừng tưởng gì cho họ làm lễ là họ nói họ biết vãng sanh, họ thuyết phục nó là đây đi vãng sanh, đi vãng sanh chuyện tốt đó. Ok, cái ông này cái máu ông này hồng ngào mạn nói vãng sanh giỡn thôi, tôi mới cần vãng sanh. Không biết cái thường người kia nó là đừng có phù quảng với tôi. So that's what happened. That's when you came to me. Okay, the guy will not listen. Ông không biết mình nghe lời bên kia nói là vãng sanh đi, không nghe hết, không có vãng sanh. Tụi bay rồi. The attitude is not only not a disagreement, but actually looking down on them. That's what fascinated me. These are the people trying to help him, and he looking down on them. Thì nó lại sợ cái lão nó ngạo đồ là người ta tới giúp mình, người ta tới cứu mình, cố gắng giúp cho mình, mà lão lại khinh thường người ta. Nó cười không? Lúc đó ông mới tới tôi. That's when you came to me. You only give me extreme cases. That's why I need to find out more background information. Why me? Thì sao ông mới tới hỏi tôi. Anyway, basically, the last information I checked on him, cái lần cuối cùng tôi coi đó, cái gì đâu á. Thầy tôi quan sát ông thì bây giờ ông vãng sanh rồi. He has been reborn in Army Palace Finland already. So congratulations. Yeah, he's reborn. Yeah, right. He got there. Right? He went to Finland already. So your sincerity made a big difference. So I'm very glad. Okay. Cái chuyện này là tại vì ông vãng sanh rồi, thì thấy ông được vãng sanh là những điều cái chuyện đó là tại vì cái lòng thành của cháu giúp, tại vì bên gia đình họ không tin. So you have to realize that we are a delicate situation because we cannot force him. But you have to remember that we never force him to go for rebirth. That's the fascinating part about our Dharma. Cái chuyện là cái pháp 4, the 49 day Dharma. Okay, there's a difference between the black and the 49 Dharma. That's why I'm taking this opportunity to clarify it for you. The 49 day Dharma is actually a persuasion process. Okay, go for rebirth. Okay,
thành cái khác biệt giữa cái bài vị với lại cái pháp 49 ngày chỗ đó. Cái bài vị là mình nó khác, còn 49 ngày nó cố gắng là đi và sang ngay đi đừng có luân hồi nữa, hiểu không? Thành nó khác rồi đó. Thành ra so that's why the difference. Okay, that's why the patriarchs created those two dharmas for different cases. Bởi vậy tổ sư mới chế cái pháp đó để giúp những trường hợp khác nhau. Yeah. Now, when his uncle died, he had an attitude when he was in the first 7 days. Is that what you're saying? His what? He had an attitude while he was there. And then the second 7 days. No, he was frightened. Yeah, he's frightened out of his wits. The guy's frozen. He's terrified. Frightened. Yeah. Okay. And then after the first 7 days. And after the RDA intervened, then he's no longer frightened. Okay. Okay. After I saw you at the July 4th, okay, I realized he's no longer frightened. With a few days later. So. Huh? He doesn't remember being frightened. Every time you die and you mourn, you change bodies, you forget everything. You start over again. So mỗi lần mà bất cứ mình có cái sanh đó, mình quên hết cuộc đời trước, bắt đầu lại. Giống đương biết vậy. Quên hết, không nhớ gì hết. It's a new life, new circumstances. So he's no longer frightened in his second body. But then he got arrogant. Yeah, it's his old habit. He's himself. He's being himself again. Yeah. He's being himself the first day. It's just he's overwhelmed. Vẫn là người ông ngào mạn cái tuần đầu tiên ông ngào mạn với sợ những điều tại vì người ta vây quá, quýnh ông á, ông víu, ông sợ quá này. It's a frightening state, folks. You don't realize how frightening it is. It's terrifying. Terrifying, to be honest. When did the arrogance come about, Master? All his life. But I mean, after he died, did he have any of that? He's an arrogant person. I know, but even when you're arrogant, when you're overwhelmed by the opposition, then you become terrified. The arrogance has no way of manifesting yet. You're frozen. Okay? And did he show that arrogance? Yeah. What's he frightened of exactly? Can you talk about specifically? No, I don't know the specifics. I just know he's terrified. Yeah. Why did you say you were worried? Because you're saying that did he come back from the throne? What? What? I'm asking my feelings because you're saying that he's. I'm kidding. I was watching his reaction, see, but Randy didn't even react to it, so I blew it. But that's a good question. So if that person goes to like, Yeah. by some stupidity, he wants to come back home, get out. Yeah, it's possible. You can. But not right there. What do you mean not right there? He might have to do away another life from two when before he come back. No. He can go in. He can go in. If he goes and then the next day. It's not quite true because in some cases you can't go yet. He has. Ngoài cái này chi tiết lắm, tôi có thể tôi không biết chắc đâu có thể trả lời được, nhưng để tôi cố gắng. Hỏi là chẳng hạn như tới đó mình tới Quảng Sơn một cái mình đi chỗ khác được không? Nó đi được chứ. Ngay nữa, it's not a prison. When you born there, it's not a prison. Except mình vãng sanh mình đâu phải là cái tù đâu, mình có mà sanh một cái á, là mình hóa sanh ở liên hoa một cái là mình đi đâu cũng được hết. Okay. Có cái trường hợp khác, có một trường hợp đặc biệt đó, có những người mà rất ác, the very evil one, the one who has heavy offenses. So he can go there. You can go there. What happens is that you are in like a palace. Thành những người mà có tạo nghiệp rất nặng, người ta làm bậy nhiều lắm cuộc đời, xong rồi bỗng nhiên được vãng sanh một cái, rồi sinh vào cái cũng là tịnh độ, những cái phương cực lạc, nhưng đều họ sinh vào cái chỗ mà phải đợi thời gian họ mới được ra gặp Phật được. So when you go there, they only get to see one yin. Thì họ tới đó họ chỉ gặp được ngài Quan Âm thôi. Ngài Quan Âm giảng pháp giúp dạy cho họ. So one yin teaches them.
And after a while, then they graduated. It's like a school for them. They graduated, then you get to see the Buddha. You get to see Amitabha. Once you get to see Amitabha, you can go anywhere you please. Thành ra khi mà họ còn vào trong cái bị cầm ở trong đó để ngài Quan Âm giáo hóa họ trước cái đã. Thì sau khi mà họ được dạy xong rồi thì mới được ra gặp ngài A Di Đà. Thì khi mà gặp ngài A Di Đà đi đâu cũng được. Còn lúc trước đó mà trong khi mà người trong kia ở trong còn học đó thì you belong, you're regular inhabitant. No. You get that's what the great thing. The lowest grade is the one that is the one he teaches. The lowest grade. And you graduate. You graduate to high grade. But you're not Buddha yet. No. You just have like a. You can listen. You can listen to the Buddha lectures. Okay, but then you are also, because now you're in that group, the regular inhabitants, you have the spiritual powers to go anywhere you please. Damn good, you ask me. Damn good. I go for that. So the last 7 days is for the. No, let me translate for them first. Chuyện nó rõ ràng cái pháp tịnh độ như vậy là một khi mình học với ngài Quan Âm á, tại mình là bậy và ngài Quan Âm phải giáo hóa mình trước, ok, xong giáo hóa mình xong rồi thì ngài Quan Âm mới cho phép mình ra ngoài gặp Phật. Thì ra ngoài á, mình gặp Phật một cái là mình giống như người khác thôi, có nghĩa mình có đủ thần thông, mình đi đâu cũng được, muốn đi đâu cũng được, những khác gì người khác hết. Phật cho phép mình đi, cái Phật dùng thần thông của Phật cho phép mình có làm những cái chuyện đó. Then you become endowed with all those same spiritual powers. Yeah. So yeah. So I have a basic question about fairness. Let's say if he is a very evil person, but it just happened that he gets introduced to you and he's able to get sent to the land. That is kind of unfair because he just is being introduced to you. Not me. I mean, it's pointing out the dogma in general. You can see it could be construed as false advertising. If you get introduced to the pure dogma and sent to the land. Yeah. It's kind of unfair because he has not paid, and then just is that because the comes? You really think it's fair? It's unfair? Is that because the Hỏi câu này không hỏi. Bộ như người những người này rất là ác, ok? Có đời làm chuyện bậy không à? Xong bộ như lúc mà chết á, gặp được cái pháp 49 ngày, cái được gửi qua bên Hương Việt Lạc, không có công bằng tí nào hết. Pháp gì kỳ vậy? Tôi hỏi ngược lại, có thể nghĩ là không công bằng không? What do you think? What karma? I don't know what karma, but when we don't have enough wisdom, we only see the limited circumstances. Our perspective is not. There's something else going on with that. Không ngoài cái nghiệp. Okay, let me help you a little bit, make it a bit more precise for you. Make a picture a little bit clearer for you. Dạ, những người biết. Cái lý do ông này mà được á, vãng sanh là tại được người cháu mà giúp vãng sanh, chứ không phải ông tự làm đấy. Em phải nhớ là cái gia đình họ là tôn giáo, họ không tin cái chuyện này. Bởi vì hôm sáng tôi bị chụp hình cho họ để giảng cho họ biết là tôi bên tu Phật giáo, tôi làm những cái chuyện như vậy. Okay. Rồi mình kể cho họ biết là cái pháp mình như vậy thôi. Vậy mình muốn dụ người ta để chuyển vào Phật giáo nó không quan trọng, chỉ là cái cuộc sống, cái pháp mình như vậy, giải cho người ta biết thôi, người ta tin chuyện người ta, vậy nó không quan trọng. Thì cái đại khái là ông này là bên gia đình đó là không có tin. Còn bỗng nhiên it's a good question. Cái câu hỏi này hay lắm á, là vì
cái chuyện nó không công bằng cái nào, người ta làm bậy làm bạ không, rồi tự nhiên thông tin cái tự nhiên ta tới phát minh trong ta hưởng, ta hưởng như vậy sao vô lý được đúng không? Okay. On the surface doesn't seem to make sense, doesn't seem to be fair. Okay, but remember the circumstances. Phải nhớ hoàn cảnh như vậy là gia đình không tin nhưng được người cháu tin. Okay, thành chính là người cháu giúp ổng đi chứ không phải gia đình giúp. So what happened is, even though his family himself doesn't believe, but his nephew believes in it. That's more unfair. Nó không công bằng hơn nữa. So what does it tell you? What does it tell you? So maybe there's a gap between the cities between the nephew and. He planted the seeds for helping others obtain rebirth before. Tại sao vậy? Tại vì ông đã trồng cái nhân để giúp người ta vãng sanh trong quá khứ rồi. Nhiều được hưởng cái nhân đó. It's very fair. It's so fair. Without that seed, you wouldn't have not get right help. Remember, you want to be RDA. Okay, I said, he came to me first. Cái chuyện nó lạ lắm, cái nhân nó rõ ràng lắm. Tại vì ông này ông tới hỏi tôi trước, chết một cái ông kêu ông gửi email tôi hỏi tôi này, thầy ơi ông cậu tôi chết rồi, thì con phải làm gì? Thì tôi nói thầy làm này làm nọ. Thì hôm qua bên kia ông làm này làm nọ. Sau tôi nhắc nhớ phải làm cái 49 ngày. You remember? You came to me and I said, go do those things. And I said, okay, so you went and did those things. And then you came back to me 13 days later, khoảng 13 ngày sau á, ông mới trở lại tôi, ông hỏi tiếp, ông nói chuyện tiếp. Because I'm done with you. Remember, I said, good luck. Right? It's clear, right? I mean, you asked me for what to do. I said, this is the Dharma is available. Go and do those things. Go make sure you do those things. Right? Thì tôi mới nói là lo tới làm những cái pháp đó. Phật pháp cũng có những pháp để giúp người chết. Cái thể làm những chuyện đó đi. 63 ngày ông tới, ông chính ông là người tới là tôi. So he's the one who came to me. I didn't contact him. And so what happened is that he's the one who approached me, and then he said, so I my progress report. You ready? Tới báo cáo tôi nói là trong 13 ngày nó làm chuyện rồi. Then what did I do? I said, you can do the 49 days. Did you ask specifically for the 49 day Dharma? Didn't. Did not. Ông nói tôi hỏi rồi. So what did I say? I said, you go back and make sure you ask me before. Tôi nói ông trở lại cái quyết định và thành yêu cầu tôi làm pháp 49 ngày đi. Đấy. Okay. Rồi, cái nhân nó hay dễ sợ, rõ ràng là cái chuyện người ta, chuyện của mình. Okay. Mà bụng như nó cứ tơi, nó đèo nợ, nó đòi nợ. It's you who came to me. Okay, so actually that's his seed fulfilled. Cái nhân mà ông cậu ở chồng như tới cái gì chứ. Thành ra cái chuyện nhân quả nó rõ ràng rất rõ ràng. Không có cái nhân nó không cách nào để giúp. If he didn't have that seed already, nothing you can do. Case in point, nói ví dụ. Okay, nói ví dụ. There's a student here who came to us periodically. Người tới đây, người bác sĩ điên mà. Đấy là người tới đây cả 6 tháng, gặp tôi 6 tháng trước rồi. Cho nên là người này có nhiều vấn đề lắm. Tới là cái gì? Thì tôi nhìn tới là tôi giống như cái học, tôi giống như bác sĩ điên mà trong thầy dạy tôi. Nên thì lúc là 6 tháng tới tôi 1 tháng xong rồi tiếp xong rồi chơi tìm cái là xong rồi bây giờ cách đây 3 tuần tôi gặp tôi làm cái như vậy. Mà bây giờ còn đầu anh phải nhớ thì còn tôi gửi một cái này đầu
xong tôi nói trước khi tôi gửi nó đi ông thầy châm cứu, tôi là nhớ cho nha, tôi gửi này là gửi tạm thời, chứ còn phút sau cô sẽ lại tôi là cô chạy tôi được, tôi mới chịu giữ được cái gốc của mình của tôi, chứ còn mấy cái này tôi gửi là tạm thời, tại vì cái tay nó bèo tôi làm việc tôi mất việc, thành ra phải gửi đâu có đợi được. Ok, and trước sau tôi nói thẳng cô làm gì làm, nhưng cô phải trở lại tôi à. So I said whatever you do, I'm only sending you for a temporary patch. You have to come back to me. I'm the one who can teach you how to fix this at the root level. Okay? Guess what happened? Nó tới gặp thầy châm cứu cũng nói vậy, nó này tôi chữa này thôi, chứ còn cái phần này tôi chữa không được. You have to look somewhere else. He's that good in acupuncturist, by the way. He says I can fix this, but beyond that I can't handle it. He's that good. Thầy châm cứu mới giỏi rồi như vậy, nhìn vào nó tôi chỉ chữa, tôi chỉ làm được chuyện thôi, cái phần kia tôi làm không nổi, giỏi như vậy. Tôi thương cái này dễ sợ nữa. That's why I like him so much. He's a decent guy. Okay, he's very talented, very rare to have that kind of skill he has. And guess what? He came back and he said, now she said, I need to cultivate. You're right. I need to work on this. Guess what happened? Got fired. Now he disappears again. Bây giờ quyết tâm là muốn tu để muốn học cách để mà tự chữa đấy, tự lo đấy. Okay? Because let me tell you, I don't think she'll come back so I say to that speak at her back. She has more professional problems. She cannot succeed in her profession though. She cannot. She has no chance to succeed as a psychiatrist, a psychologist. No chance. Too many things wrong. Okay. Tôi thấy người đó là người ta không đủ cái hiểu biết, cái khả năng để mà hành nghề của người ta luôn nữa. Tôi gì. So I'm looking at long range and said this is what she needs to get needs to do before she can practice the profession. Can't even get close to that. Right now she's fired. Now she's up in the air. I don't know about the acupuncturist or coming here either. Now he's back in San Diego. Bây giờ mất việc một cái là bay về San Diego lại, không biết có đi ông châm cứu được không, hay là còn chắc không tới được nữa. Okay, so what did he tell you? No seats. Không có tù nhân. Tôi sẵn sàng giúp. Không có nhân. I'm willing to help. But no seats. Therefore I can't. Có đấy được. Hiểu chưa? Không có cái nhân này giúp như thế nào. That one seat you need before I can do anything. She does it to me all the time. It's not the first time either. Correct? Anyway. Folks, tôi nghĩ phải hiểu cái thực tế là vậy, phải trồng cái nhân, phải biết trồng cái nhân, phải biết trồng nhân, và sau này hôm nay mai nhất được cái đó. You need to plant the seeds now, so that in the future you have a chance to receive help. Yeah. He's standing to me. I'm feeling after Master Shema. Because his disciples have no leverage with him. That's why he descended to me. So it's all the seeds. Okay? Because when he planted Master Shema, it's with me as well.
Okay, in the same time. You need to say, I need to do with this here or ERDA, it's the same. Because someone got a plaque for the ERDA, I ended up cleaning the ERDA, doing the ERDA's work. They're supposed to do it, and I ended up taking care of the problem. It's the same part. It's the same, we're on the same side. Exact same side. Wherever you put it, it's the same. Every time I also went in there, I just went, no, okay, then I was like, how come you let income you did all the work? Someone else says, you think I want to see coffee before you leave? I want to give you $5 million. I don't even look at that guy. He gives me $5 million. His disciple, Master Shenron disciple, have no leverage in him. Don't go wrong. Okay, that's why I know I'm the one who has been up for my because only his connection is not. Okay, so you see the song, and that's why people come back and harass me. It's a damn understanding problem in the right? None of my business. Whatever I do, if I fail, nothing works, then I con you out of the money. And then I have this thing like I'm trying to step the ERB's toes, right? It's an ugly thing. I didn't like it. I didn't welcome it at all, but I'll check. Do my. If he does, and he looks down at his disciple, much as one disciple, who am I? Là cái chuyện tôi nó khó khăn lắm, tại vì nó vừa nó ngạo mạn rồi nó còn kinh học để tự tiêu hóa, là còn kinh bên bạn Bạch Thành tư cách nhưng mà đụng ổng nổi. Thành ra mình nhất cửa thì đều gì lưỡng nhất cửa là lưỡng hại, cái nào cũng hại hết rồi, thấy không? Mình thấy rõ ràng mình có sức là người ta they are hundreds of his disciples, right? on the other side, I'm one guy, okay? And if you know if that kind of a stalemate is not going to happen, what chances do I have? Thành ra nó họ bên kia là 200 tăng đoàn 200.000 người, mình một người thì mình đơn đột mã, mình lấy tiền người ta làm pháp người ta là mình nghĩ là mình thua rồi, ok, mình mang tiếng mà mình bịp người ta, mình làm cái gì vừa mang tiếng bịp mà còn mang tiếng là đi lấn đất người ta, lấn đất giành giật khách hàng, giành giật Phật tử. So I'm fighting for Buddhist disciples. Okay, the army a disciple. It's an ugly thing. And then this guy here doesn't believe in this rebirth crap. Oh, it's my business. I can't tell you. Does that help when we put those, army recitation or one of those that's fasting here? Does that help? Not much. Thì cái nghiệp họ kéo đâu rồi đi đấy thôi, đâu có làm gì được. Đúng không? Cái nghiệp lực thành ra cái vì cái họ không có nhân để mà trồng cái pháp bản sanh đó. Mình niệm Phật. So for example, we reciting the Buddha's name here, so we planted the seeds for rebirth. Mình niệm Phật thì mình trồng cái nhân về bản sanh. Okay. Trong tương lai cái nhân nó có cơ hội cái chính. Thành ra họ có nhân thì chịu thôi.
Phải có người trồng nhân, nếu họ không trồng nhân thì có người khác trồng nhân cho họ. So what happens is they don't plant the seeds. This is the beauty of the Pure Land Dharma. You plant the seeds for them on their behalf. You told us that we should give and not be too selfish. Okay. I forgive you. Tell them not to do it so much. Mình vẫn giận như thường mình nói. Yes. Is that pretty typical of someone who doesn't believe in the Pure Land, that they would reject the invitation? You said that there were people that... Not only that. Others they're calling The fun, it's not, you're talking in the uncle's case in particular? well, Like, anyone who isn't a believer. it's kind of hard to generalize. I can tell you that it is clear that the uncle and the group of Master Shen Hua's disciples, not a very strong affinity. Okay. So what happened is that one of the things that happened is that the interesting thing is that the guy went through that. He went through the pride and went through the arrogance and saw the power of ERB and so on. Okay. And then on our side, when we execute the 49-day Dharma, that has a kind of Dharma power to show him to persuade him to go and decide, and he decided on his own. He said, this is better than where I thought I wanted to go. He decided that himself. Đặc biệt là tại, he's a very smart guy, right? He's no stupid. Nè, thành ra ông thấy cái pháp cái pháp này cho tôi thấy rằng cái cõi cực lạc này, ok, nó là tốt hơn cái chỗ tôi muốn đi. Ông muốn đi về với công giáo. Okay. Thành mỗi cái pháp nó khác nhau. Okay. So it's too hard to generalize. It's very case specific. Yes. Con muốn hỏi không nhớ là mình ghi tên là con của mình phải mình đang trồng nhân cho người mà con. Mình trồng. Mình đang làm cái đại trước cho người ta. Nó không đáng gì hết đó, mà tìm ra cái nhân sau này chính là cứu mạng. So you know, like she says, I put a plaque on my relative. Okay, is that planting a seed for her? I said yes, absolutely. It may be not worth anything that much right now, but it could save that person's life in the future down the road. Regardless, even if you go to see, you have to see one yin first. So what? Thì mặc dầu mình phải kẹt, phải học cái ngày con hôm trước, gặp được ngài với Phật, chứ đâu sao đâu, học thời gian thôi. Còn hơn là luân hồi là đại cực, đại khổ. Thành ra thì hiểu cái vãng sanh nó quan trọng rồi đó. Mình vãng sanh một cái là mình xong, không có gì lo này đó. Okay, that's why the rebirth dharma is so critical. Once you're reborn, that's it. We're done. The Buddha is done. That's why Amitabha is very happy. That's why I can tell you this. One of the reasons that perhaps Master Shen Hua was kinder to your uncle is because he wanted to keep that connection open, so that he sees that Mahayana has the power to help him, like Master Shen Hua is capable of helping him. Okay, maybe his disciples aren't able to, but someone else can. That's the reason. Okay, it's still fresh in his mind that he believes in. Because at that point in time, either you can or you can't. There's no dancing, no ifs and buts, and no maybe. Okay, it's either or. You can, you can't. Okay, and that's why you have to realize I'm going out on a limb here because I'm speaking on Master Shen Hua's behalf because I'm extrapolating myself. Okay,
cái phần này lúc đó là quan trọng, tại lúc trước ông kể là ông Tiêu Hóa một lần ông này tới, ông này không có làm gì, ông Tiêu Hóa là một lần tới gặp ông Tiêu Hóa, xin gặp một cái là mấy người mà tỳ kheo mà tỳ vệ của ông á là chặn lại cho vào. Ông nói mấy người khác tới cúng Tiêu Hóa 5 triệu, ông này đâu cúng 5 triệu đâu, mà người tới cúng 5 triệu ông Tiêu Hóa không cho gặp, ông này tới là cho gặp. Tôi nói là ông Tiêu Hóa ông giữ cái duyên với ông này để cho ông này thấy rằng là những người trong ông được thấy cái pháp và bên đại thừa có thể giúp ông được, ông thấy được cái đó, càng ngày nó càng sâu, mỗi lần gặp Tiêu Hóa là càng tin được cái chuyện đó. Nhưng mặc dầu trong tương lai có thể đệ tử ông không thể giúp ông được gì được, có người khác trong đại thừa có thể giúp ông được. So he kept open that seed open that someone else can. Now, where I'm going, I forgot. I was trying to make a point. And anyway, any other questions? Okay. I was about to go out on a limb, right? Tôi nói một cái gì nhiều khi chắc chắn là hơi khó tin một tí. Tại vì tôi nói những chuyện đó, tại tôi nói từ trong tâm của tôi ra. Okay? Because I would do exactly the same thing myself. Because whatever I can do to keep that option for that person to turn to Mahayana for help down the road, okay? If I can do a few things so that down the road the person is open for rebirth, then that person has extremely high priority in my mind. It's not the money, the 5 million bucks. It's the fact that if I can help that person get reborn, it's worth a lot more than 5 million bucks in my blessings, personal blessings. Okay? So it doesn't sound as stupid as it's not as stupid as it sounds. Okay? Tại tôi nói là về cái tâm tôi nói là nếu như tôi sẽ sẵn sàng làm bất cứ cái gì để giữ cái duyên nó, cái dây nhờ cho người ta tin rằng là cái đại thừa giúp người ta được, và để trong tương lai người ta tới đại thừa để người ta được vãng sanh. Okay? Thì cái phước đức đó đối với tôi rất là quan trọng không thể tưởng được. Cái phước mà giúp một người vãng sanh phải nó lớn hơn 5 triệu nữa, lớn hơn 5 triệu nhiều. Bởi vì ông Tiêu Hóa mới làm chuyện đó. That's why Master Sri Hoa gave him the special attention. Yeah. Ông duyên lớn lắm mà, ông duyên lắm. Phải nói cái rõ là cái ông này là ông làm phước lớn lắm, mà tại ông làm phước này trồng duyên đại thừa để nó được vãng sanh. Cái trồng duyên đại thừa quan trọng mấy bác ơi, không nhân không được không xong đâu. So basically you need to plant the seeds with the Mahayana Dharma. Okay, that's important. Otherwise it's not you can't get help. Does it make sense to you? So it's not a money thing, but it's just the overall picture where what you can do for one person. See, because when Master Sri Hoa takes a check for my 5 million bucks, okay, he's giving him that blessings for 5 million bucks, okay. But when he helps a person get reborn, that's a different time, different account, more significant to us in the long haul. Okay. Any other questions?
thì thai nhân tiểu thương, giống cái tiểu thương thôi. Những cái nhân đại thương ráng chịu. Cô không trồng cái nhân xuống sang cây mọc lên được, mình đòi ăn được. He says, for example, the people who cultivate my Hinayana Dharma, what happens? They say, you cultivate Hinayana Dharma, you plant Hinayana seeds, then you eat Hinayana fruit. He asked, can they get reborn to the Western Blissfield land? I said, no. Different Dharma. They don't have the rebirth Dharma to the field land. They only believe in Shakyamuni Buddha as one single Buddha, no other Buddha. Tại bên kia tôi chỉ một Phật thôi mà, tôi tin ai chỉ là Phật thôi. Đòi bản sanh được. Yeah. Đồng nhân gì? Nghe lần đầu cũng bao giờ chịu hết. Chắc chắn cứ vậy đó. Cái gì mà nghe lần đầu cũng mình bác hết. Không phải lần đầu đâu. Để mình thành ra một khi mình nghe mà đã nghe rồi á, thì nghe lần thứ nhì lên mấy lần sau á, dễ thua, dễ thọ hơn, dễ chấp nhận. Nói thiệt cái gì là mấy người mà tới với tôi nghe pháp đại thừa lần đầu tiên hết á, ở đây không lâu đâu. I will tell you that if this is the first time you listen to Mahayana Dharma, you won't sit here very long. I can guarantee you that. Được. Vậy nên Phật nhưng người ta đâu ép người được niệm Phật để làm cái gì? Thế tôi đang ép người ta thành nên làm cái chuyện ép lắm. Không tin thì đáng chịu thôi. Hướng dẫn họ chửi nói làm bậy á. Mình chỉ hướng dẫn khi nào mà họ chấp nhận mình hướng dẫn, còn mình nói hướng dẫn tại vì tôi nghĩ tôi đúng rồi ông sai là chết, là chuyện bể. Không tin thì mình thế nào mình ép người ta được, mình làm sau lưng người ta thôi, chứ còn mình thế nào ép trước mặt người ta được. Phải giữ chuyện chứ, tại mình ép trên một cái là nó chửi trên mặt nó rồi Phật pháp từ bây là rồi tầm bậy tầm bạ, là họ còn đọa nữa. Không thì lấy cái dọc cái thẻ thôi, chừng nào họ đủ phước cái tự nhiên họ nghe một cái nào hiểu họ tin rồi, không có nhân. So he said, what about my family? You know, they don't believe in Buddhism and so on. So what do I do? Can I give them a permission to recite the Buddha's name? He said, no, you don't do that. You can't force it down their throat. Basically, you're doing what you're doing is like, I'm right. I know reciting the Buddha's name is good for you. What if they don't believe in it? They might even slander the Dharma and fall for that. So what do? You get them a plan. Because the seeds are being planted on their behalf time and time again. Để một cái bài thì nó trồng cái nhân này hết trong này, trồng nhân thì đều ngày đó thì cái nhân nó nhiều thì rộng nó cái không còn không hưởng nữa. Không chạy đâu được. Ngày nay mình sẽ có hưởng được, sẽ có tưởng để tôi là riêng còn nhân thì tiểu thừa hả? Xin lỗi á. Okay, anything else? Okay, now let's be clear about this, folks. Okay,
I have a case where someone got a black only, like for, I don't know, maybe a short-term black, okay. Asked me to do the black, okay. I did the black because I'm curious too. It's not a 490 though. Okay. The temporary black, okay, is not a $490. The black is not a $490. So it turns out that person was okay because of the black. That person, that lady did not fall. She was born in human realm. Human. Not really. Okay? Because of the blessing from the black. Okay? So someone died and the relative got a temporary black for the disease. Okay? Like a human black. And I watched that. That's what the Dharma is supposed to do. So we did that, so the few months would cover the 490 days. I'm curious too. How can you know until you do it? I loved it. I said, oh, it's beautiful. So I did it. The temporary black, and I watched that person. Okay. Human realm. Okay. So you have to be careful. If you want help for rebirth, okay, you have to go for 490 days. Okay. It's the Dharma to help people get the rebirth. Okay, whereas the black is like a systematic planting of the seeds, the accrual of blessings. Now, why do I explain this? Because of the obvious. Ngoài ra tôi nói cái này, tại bên cái hệ thống kia họ cũng giảng cái này. Cái này nó có quan trọng đấy. Mình đủ cái gì mình thấy rõ ràng, những trường hợp khác nhau, những cái pháp khác nhau mình thấy rõ ràng cái pháp đó. Bởi vì tổ sư chế cái pháp là để làm những cái chuyện đó chứ không phải là có lý do của tổ sư đấy. Thành ra tôi nói để cho họ biết là bên kia mà hệ thống bên kia họ không có giảng cái pháp này. Họ biết đâu, ông là đệ tử bên thằng bên kia hàng mấy chục năm đâu có biết đâu. Tôi biết pháp này đâu. It's so wrong. It's too important a Dharma not to explain. Okay. Anything else? Khác gì nữa không? Okay. No questions, then we can wrap it up and go home early. How about that? Okay. Họ từ đây 8 giờ sáng, lưng nó bẹp, tôi lưng cũng đau mà nó đợi hồi xin phép về sớm. Telling you that my back is hurting, so I'm waiting for someone to ask for a short day. I'm kidding. Okay, in that case, then let me make an announcement. Để tôi nói về việc. This year I started propagating a Pure Land. Okay. Năm này năm đầu tiên. Cái năm thứ 5 này tôi hoàn phát tôi có quyết định là dạy tịnh độ. Okay. And I'm very fortunate because I have a lot of good students. Tôi rất là hên là tại cái học trò theo tôi 4 năm rồi. Tụi nó giỏi dễ sợ. Rất là giỏi. Don't you think so? My students? Huh? And it's kind of interesting because they've been studying and learning Chan from me for 4 years. All these people. And now tôi dạy thiền 4 năm rồi, 4 năm tới năm chuyển qua tịnh độ.
Mình thắc mắc là người ta đổi, người ta có phiền não không, hay có gì khác không? Thành ra đổi mình hoàn toàn khác nữa. So after we switch to Pure Land, there's no change, right? Absolutely not much. Okay. No, notice anything. So that's why I decided that as for me to need to step it up, and the Pure Land Dharma requires a Buddha hall. Cái pháp tịnh độ khác pháp thiền, gọi là pháp tịnh độ tôi cần cái phần điểm. Thiền tôi dạy đâu vậy đó, tôi ra ngồi góc đường tôi dạy cũng được. Để cái pháp tịnh độ tôi cần lại Phật, cần lễ Phật, cần tụng kinh, không có cái Phật niệm không được. Okay, so that's why I decided after the condition arise for me to go look for a temple. Bởi vậy tôi mới duyên nó đẩy tôi vào cái thế là tôi phải kiếm cái chùa. Okay, so I started looking about over a month ago. Tôi bắt đầu nhìn chùa hơn cả tháng rồi. Tại vì mình phải nhìn cái giá cả thị trường, nhìn những cái địa điểm này nọ, mình quyết định mình phải chọn chùa thế nào. So I needed to decide where and the price ranges and so on. And anyway, I've been very fortunate because this year we've been able to use the repaying kindness temple here. Okay, otherwise it would be very difficult to do Pure Land. Bởi vì cái năm này hên lắm, mà được năm này là được tới chùa Ba Ơn này mà hoàn pháp tịnh độ. Không thôi khó lắm. Mấy năm trước là tôi kêu bạc giang hồ đi hết chỗ này để khác, ai đuổi thì đi thôi, ai cho thì đến. So anyway, so when I started looking for a temple, I looked around and I decided on a strategy. Lúc đó khi mà tôi nhìn cái kiếm cái chùa một cái, tôi quyết định cái mục tiêu tôi rõ ràng. Tôi nói có cái kế hoạch đầu tiên, tôi là cái gì? So I came up with plan A and plan B. Okay. And so I went through the list. I'm going to go for plan A first. If the plan doesn't work, I need to prepare for plan B, and so on down the list. Tôi mới nhìn tôi là xúc tiến vào số 1, xong rồi lấy được tôi là số 1 mà không xong thì tôi qua cái gì. And so I just want to tell you that as of last night, thông báo thì tối qua, my plan A worked. Kế hoạch thứ nhất là thành công rồi. That means I have a temple already. Có nghĩa là tôi được cái chùa rồi. It's would you like to know where the temple is? You never get this one. Rainbow Hận Liang agreed to let me have a temple, officially, my temple. So thank you. Okay, we have to thank her. Nó có như lệ vẫn chùa Ba Ơn mà. So that means that then we're going to get one room back there and put our stuff in there and lock it up. Rồi đó 6 tháng rồi là cứ một ngày tuần nào phải tới, mỗi ngày thứ bảy thì phải tới đây sớm, nửa tiếng một người chạy luôn không phải lại. So for the last 6 months, like 10 people come here like half an hour early and go and run into each other. So we do that. So what happens? The good news is that okay, personally, it's very good for me because now I have an ally from the Hận group. Okay? Bây giờ cái tôi nhìn tôi là có được một đồng minh về bên họ Hằng ngay trong chùa của tôi. Vui không?
So the plan is to keep it like here, this temple here, the women's side. Cái chỗ bên này, cái chùa Bá Ân gọi là chỗ bên Quy Nhi. Tại vì because I'm looking at more people coming as well. Okay, people want to come and go to the Pure Land, and let me tell you, okay, we are one of the few places who train Pure Land. Mình cái chỗ cơ sở mình có thể rèn luyện ra về pháp tịnh độ. Hả? Mình chỉ làm chuyện đó thôi, cần gì làm gì khác hơn nữa. Okay. Mục tiêu mình á, đây là cái lò luyện, đây là lò đào tạo nhân tài. Ai muốn tới tu sẵn sàng vậy. So this is a place where we train talents. Whoever wants to come and cultivate and learn, we teach. So far so good? Okay. I'm my two colleagues, tôi có hai người huynh đệ tôi muốn tăng á, họ muốn tới. Actually, one I have a hard time reaching so far. Maybe I haven't got his right phone number, his cell phone number. I messed up again. But I have some people excited. They're waiting to come here. Actually, they wanted to come in the back. I said, no. This is women's side. It's their territory. We don't touch it. Okay, we don't touch anything in this temple. Okay, it's women's side. We have our side. Okay, so we probably do execute plan A. Okay, so that we have a separate men's side. Okay, so I will get it rolling. So I probably need some help. Purchase that home. Yes. Yeah. I think that would be better. Yeah. The most logical one is our neighborhood. Yeah. So this week we got the ball rolling because time is of the essence. Okay, one day you can help people cultivate. Let me tell you, it makes my day. I tell you that at the end of the day, I'm out of breath, I'm tired, my back hurts. You know, when you lecture, you're not supposed to have to do the evening ceremony, by the way. Tôi nói cái gì đó là tối hả, tới bây giờ tôi ngồi, trước khi tôi ngồi vào ghế là tôi hết hơi rồi. Cả ngày rồi, xong rồi. Thường khi mà giảng pháp là không cần làm cái công phu tối. You know that? No one who lectures has to do the evening ceremony that I know of. Or the morning ceremony. But as soon as I sit down and you start asking questions, I'm a different person again. Why? Because if I can help you cultivate and understand Mahayana a little bit more, then my life is worth, my evening is worth it, my time is worth it. Bởi vì mặc dù mình mệt, ngồi xuống mình mệt, lưng mình mỏi, người mình khổ, mình nó khô. Mà một khi mà người ta hỏi một cái là người tôi nó đổi lập tức, mình thấy là mình có cơ hội giúp người ta hiểu là Phật pháp, giúp người tu hơn tí. Như vậy là cái thời giờ mình đáng có quý quá rồi, còn gì hơn nữa đâu. Yeah. Yes. Somebody that's born in Pure Land becomes a bodhisattva. That's what happens to you. Yeah. If you leave there, you're still a bodhisattva? Yes. Once a bodhisattva, text, always a bodhisattva. Một khi, ông hỏi, that's a very good question by the way, ông hỏi á, mình tới trình độ, bản sanh trình độ, mình tu tới trình độ mình thành Bồ Tát rồi, xong mình bỏ trình độ, bản sẽ tây phương cực lạc mình đi, mình vẫn còn là Bồ Tát hay là không? Vẫn là Bồ Tát. Một khi quý vị là tu tới trình độ Bồ Tát rồi, đi đâu cũng là Bồ Tát cả. Anywhere you go.
That's the special thing about the Bodhisattvas and Arhats. Anywhere they go, they have plenty of protection. Can't be touched. No one touches them. No one. They're under the Buddha's protection. Tại sao vậy? Một khi quý vị tới trình độ mà A-la-hán, trình độ Bích Chi Phật, trình độ Bồ Tát rồi đó, là Phật phò hộ cho mình. Fourth stage not lower. Lower is too many of you. Okay? Chúng ta là Phật bảo vệ, Phật dạy. Quan trọng như vậy. Bản thân tới tu trên độ cao một cái, làm gì đâu? Con đi đâu đi? Phật lo, Phật hết lo. So once you go and get rebirth, you born in the Western Bliss Sphere Land, and you progress through the ranks and you get to a high level, wherever you go, the Buddha doesn't worry anymore. You have the entire retinue of people to protect him and surround him. Not likely. I'm checking some information. That's why I asked, but probably not for one. It's consistent with his personality anyway. You know what I mean, right? He's more worried about gains, personal gains first. It takes a while. Usually they come back in the dreams because they have the ability. That's why I asked. That confirmed what I saw. Yeah. Should be by now, but that means he's with one you. Okay, now, so when you explain to Granger, you explain to him, there's a Dharma, we believe in that, we execute that. That's why I know, maybe he says, I don't worry, I don't believe in those things, and now he hears about the 49-day Dharma and the rebirth and kind of thing. And he can't help but worry. That's why I kept on feeding you information. And you don't worry, he's fine. Okay, because back in the back of his mind, he cares. He worries, of course. He's dead. Yeah, it's just tell him that it's important for you to say, this is our Dharma for us because you're the one who forced the issue, not me. Be clear about it, okay? You're the one who got the 49-day Dharma, okay? And the nature of the 49-day Dharma, Randy, is that we use persuasion. We did not use brute force. He chose to go on his own because he's a smart man. He says, well, all the options available to me right now, he chose to go right away. He says, it's the best thing I have working for me right now. Okay? So we didn't force him at all. So we have to make it clear to Granger that, the Dharma in Mahayana, we don't force anyone at all. It's your uncle's choice. Okay? Let me tell you, it is so important you have to know these things. You don't realize how blessed you are to hear this Dharma. Because my own father, when he died, I watched it happen. I see a bunch of fumbling monks and nuns doing stupid things. I couldn't do it. Why not? You don't ask. Okay? So they don't know about it. And therefore, I can't help but watch him. So I said, I can't help but let me watch him where he's going. With their Dharma.
Okay, I knew I could do a lot more than that. Exactly. It's a facade. What they did is only a facade. It's only for the living, not for the dead. Pháp tầm bậy là làm cho người sống nhưng mà cho người chết. Cái pháp mà bản thân là pháp cho người chết, chứ không phải pháp về người sống. Okay. You go for the musical bands and the flower thing and you know and lots of people. That's for the living, not for the dead. Who doesn't do anything for the dead? Or paper money, or paper gold. Làm những cái pháp rườm rà như là làm bằng nhạc rồi làm hoa cho quả cho đẹp rồi tiền giấy tiền bạc giấy, những cái đó là phát cho người sống, chứ không phát người chết, không làm chi người chết. Các bạn mê tín gì toàn không hiểu đấy. Bên mình nó có nhiều cái sơ hở lắm mà cái thanh hạnh bây giờ nó thành hơi mê tín một tí. Okay. Thành mình phải giúp họ bằng cách là mình tu cho tới nơi tới chỗ để mà mình giúp người ta, mình thấy được từ từ họ thấy họ mới đổi. 49 days Dharma is critical, folks. Within the 49 days is when you can do something. Beyond that, it's too late. 49 ngày là lúc đó quan trọng nhất. Trong 49 ngày mình mới làm được thôi. Sau 49 ngày là đáng chưa kể nữa. Phải đợi cho đổi cái lót. Đổi cái lót mới biết được. Okay. Question, yeah. Trong ngày thì trong 49 là ngoài 49. Mình giúp được chứ. Nếu mà Ngọc người ta chết mình đồng tụng kinh giúp đỡ, tụng chú niệm Phật niệm chú để giúp người ta nhé, giúp trồng cái nhân như người ta, trồng cái nhân rất tốt. Cái hồ niệm có cái pháp cấp hồ niệm. Tôi nói cho cô á, chết là phải sai nó tới tôi vậy. Không thôi là sao tôi gặp là tôi quýnh phạt. Cái vui chơi đi, chừng nào xong rồi biểu nó tới một người không giúp được. Cái gì hơn đúng không? Gì quan trọng đó là nhất. Yes, anyone else? Yes. No, not this year. Năm này chắc là không nhập thất. Năm này sẽ bắt đầu huấn luyện tăng đoàn. So we continue. We continue lectures. I will finish both sutras. I don't think I can finish Earth Store Sutra, by the way. No, at the rate we're going. At least until next year. Tầm 1 năm đủ giảng cái kinh là mới xong rồi. Tại cái gì hỏi nhiều quá, tôi kẹt. I probably can finish Medicine Master Sutra. Is that the only lectures after September? Huh? You have lectures after September? Yes, I will. Okay. Every month, all the time? Yeah, regularly. And I may cut back a little bit on the Saturday lectures so that I can meditate a little bit, work on my Kung Fu a little bit to restore my balance. But right now, okay, I'm very pleased to tell you that I'm very grateful for your support. Tôi phải nói cái gì là tôi rất là cảm ơn cái sự ủng hộ của quý vị. Thực sự tôi rất cảm ơn chuyện đó. And I do plan to
step it up to the next level, or I will officially begin to train Sangha. Thành tôi sẽ hưởng ứng bằng cách là tôi sẽ bắt đầu cúng dường cho người tăng đoàn, cúng dường tăng đoàn. Of course. She asked whether they include nuns. Yes, absolutely. Why I'm doing this? Tại sao tôi làm cái chuyện này? Because I struggle on my entire left form person's life. Và cuộc đời tôi xuất gia bây giờ tôi cực khổ như sao? Tôi kiếm cái chỗ để mà được tu luyện. I've always sought for all these years. I've always done what I taught you. Seeking good no advisor. Tôi đi kiếm người thiền tri thức. Okay. Mười mấy năm rồi tôi kiếm người thiền tri thức. Kiếm ra. Okay. And that's, if I can't find them myself, how can they find them? Nếu mà tôi kiếm được, sao quý vị kiếm được? Thành ra có được cái chỗ để mà huấn luyện cho tăng đoàn không phải là chuyện hy hữu dễ sợ, rất là khó. That's why it's very difficult, okay, to be able to have a place where you can train the Sangha. Okay. The other places, I don't mean to badmouth them. Their approach is different. They're interested in your Buddhist disciples, the size of the Buddhist disciples and the size of the temple. I'm interested right now in the Sanghas, in training Sanghas. That's my next project. Okay, I believe it happens to be probably the kind of place that rivals the DRBA place up north. It's the first time it happened down here. Because I don't see it happen with them on their side down here. For 10 years now, no one goes down here. They stay up there. Bên cái Vạn Mường Thành, cái hệ thống văn hóa bên kia là họ cứ ở trên Bắc Cali, họ xuống đây. Vì thế nó lại như sợ không? Đây đất nó đủ chùa, nó đủ đất, đủ tiền bạc của Phật tử mà không xuống. Và nếu như mình có thể là cái đạo tràng đầu tiên mà rèn luyện tăng đoàn theo cái pháp của tiến hóa ở dưới này. Tại dưới này không có chỗ nào rèn luyện. Thành ra cái gì đừng giúp đào tạo tăng đài trong đào tạo tăng đoàn trong tương lai. Okay? That's why I thank you first for that. Okay? Because we can make a difference. Once I found my replacement, then I can retire. Tôi kiếm được người thế tôi cái tôi về hưu ngay. Việt Nam mình là 50 tuổi nghỉ rồi. Đúng không? Vậy tôi quá 50 rồi, phải nghỉ, phải lo chuyện nghỉ rồi. Làm việc làm gì? Chùa chiền làm gì? Yeah. What chance lay people like us have a chance of being reborn in Western land if left-hand people have difficulty? Is it because we're just so confused with the time of death that we're just in total darkness, like the Sutra said? Aren't we? If it's that hard, why even try? Why even try? I mean, it's like you say that, like in your father's situation, the left-hand person, would say that you would try to get there first. It's just that he didn't have the seeds at the right, mature at the right time. He has the seeds already, but he has obstructions. So the conditions are not exactly. He has plenty of seeds.
He's the disciple of Master Shenhua. The actual Master Shenhua disciple planted all kinds of great seeds for Pure Land. But what happened is when he passed away, he has a lot of obstructions. That's where that's why you need outside help to provide relief. Seeds is one thing. You have the best seeds. If you don't have the proper condition, you have a lot of obstructions, nothing you can do. It's all covered up, there's nothing you can do. Seeds won't mature. Và hiểu như vậy, mình trồng nhân là một chuyện, mà sao trồng nhân? Rồi con đang hiểu cái trồng nhân của sự quan trọng của trồng nhân. Cái trồng nhân không đâu phải là đủ. Nhân mà muốn nó sinh sôi nảy nở thì phải có cái hoàn cảnh thuận tiện nó mới nảy được. Thành ra khi mà hỏi là tại sao lúc mà thầy Thành Hiển mà cũng gần gũi như vậy vẫn được hỏi sang bị lọt qua bên kia là tại mặc dù ông kia ông trồng nhiều, thầy Thành Hiển trồng nhân tốt dễ sợ, đến Phạm Một Thành nhân họ trồng loại là tốt không ạ. Cái điều ngược lại lúc mà cần thì bị cản trở rất là nặng. Nhân là một chuyện thôi chứ còn phải gỡ cái cản trở đó, đừng tưởng bở. Phải có người gỡ, nghe không rõ, phải có người gỡ. Không gỡ không thoát ra đâu. Đừng có tưởng bở. Don't sit there and say, oh, I have lots of blessings. I have lots of blessings, Mahayana. Yeah, right. So do I. So does he. Why do you think I bring him up? He left the home life and was fully ordained for 10 years under Master Shenhua. Đây là người tăng đã được làm tỳ kheo, đệ tử tỳ kheo ngài Thiên Hóa hơn 10 năm rồi. Cứ đi ông trồng biết vào cái nhân để vãng sanh. Every single day they recite the Buddha's name, they recite Amitabha Sutra every other day, okay? They recite the rebirth mantra, okay? They recite Tabecho, okay? Trồng biết bao nhiêu nhân mỗi ngày. Be careful, you have to be careful about the Dharma here, folks. Phải hiểu cái pháp rõ ràng. Và trồng cái nhân là một chuyện. Đừng muốn cái nhân chín, phải có cái lúc đó phải biết hoạt động, biết hành động. Hiểu chưa? Chứ cái nhân là nhân nó tới nó che hết, nó cản lại là cái nhân cũng chịu thôi, nhân chỉ đợi thôi, đợi duyên thôi. Nó tới nó vây. Every time you die, they surround you. If the people who don't cultivate, những người không tu đó, okay, quý vị tưởng tượng đó that's an example. Cái ông chú ông cậu đó. So it's matter of being smart about it, because of course you get you plant the seed. Of course you get a plant to plant the seed. Yeah, of course. So what? He has the seeds, and then what? He has the seeds. He has more seeds than you do, more seeds than I do. Yeah, but then where is he right now? In the heavens, enjoying himself. Thành thầy có đủ đầy cái nhân tốt, nhân thầy còn tốt hơn ngoài là tượng đẳng không. Nếu bị lọt qua bên tuổi lên đời, bây giờ ông vui lắm, but you know what? The kind of bliss he experiences, cái lạc ông có, cho bây giờ ông có bây giờ nữa, không bằng ông cậu. Thu xa không thể tưởng tượng được. His bliss is nowhere near your uncle. Nowhere. Why do you think it's called utmost bliss? Tại sao có gì gọi là cực lạc? Nó không gọi là thường lạc. Không có là hơn cái lạc nào hết đâu. Cannot be exceeded. So important.
Whatever bliss, những cái gì mà quý vị, những cái lạc, những hưởng thụ quý vị có được ngày hôm nay đó mà quý vị tưởng tượng được á, ok? Nó không bằng một góc của cái kiểu ông thèm điển có bây giờ. It's hardly a fraction of what Master Hằng is experiencing right now. Whatever you can experience right now in this realm. Cái cõi này, cõi ta bà này, cái cõi đất này, những cái gì sung sướng cái gì đó không bằng một góc của thèm điển bây giờ có, không bằng một góc. Okay, any other question? You didn't answer Andy's question. What? About getting to Did I? Didn't I? No, it's not. Just in general terms. I think she wants to know about ABCD. I gave you the ABCDs already yesterday. I gave you the steps already. I'm a very simple-minded guy. Very simple. This is what you do. Okay. So we're almost over, so we might as well not go into a sutra lecture. Is it okay, Linda? Okay. And any other questions? Không vậy. Ta xứ đừng nói chuyện xa vời. Sư con nghĩ bây giờ trong cái pháp hội ngày hôm nay có ai là người trọc phú ở đây? Có không? Có sung sướng có của cải tội gì tới đây lắm, đừng nói chuyện tu. Tới đây bắt ngồi tôi xếp bằng chân đau cái một phút là chuyện đứng dậy bỏ đi ngay. Xỉa thì mà thầy cần bao nhiêu tiền tôi mua thầy để cho tôi ngồi 1 tiếng đồng hồ. Tôi nói dạ bụng ngay. Thấy không? Ta sướng ta tu là phải khổ. So she says, if I get born in heaven, can I decide to cultivate and go for rebirth? I said, are you kidding me? You born in heaven, you want to go for rebirth and cultivate? You see any billionaire here tonight? He comes here, he thinks that he can cultivate. I asked him to cross his legs for 2 seconds. He says, I can't take this. How much do I have to pay to buy this? I said, of course. Yeah. We can talk price later in private. Huh? It's a long day. It's a long day. So anyway, when you have blessings, okay, the nature of the heavens is that you value the enjoyment of your blessings. Lý do mình sanh lên quả trời là tại vì mình quan trọng cái sự hưởng thụ. Quả trời là cái chỗ để mình hưởng thụ. Okay, the heaven is a place where you enjoy your blessings. Okay, how can you possibly cultivate? Làm sao mà tu được? Tu phải khổ. Không khổ tu không được. Cứ đi nghĩ đi coi, cứ đi ngồi cực khổ cả ngày ở đây ở chùa này cả ngày rồi, lưng nó đau, người nó mệt, rồi nhà nó thắc mắc không biết mẹ ở đâu nữa, khổ ghê, bà đi lạc đường nữa rồi lo, ngồi đó không biết nó có lo đâu, mình với mình ở đường lo nhá.
Khổ thế mồ, mình khổ nó cũng khổ nữa. Tu phải khổ chứ, sao không khổ được. Vì nghĩ ngày nay có gì sướng ngày hôm nay. Nó thiệt. So tell me the truth. What's so great about today's cultivation? Come on, it hurts. It hurts. It's tiring, right? It's hot, and somehow you got talking to wearing a sash on a hot day. Nó mệt nè, nó đau chân nè, đau lưng nè, rồi ngày nóng rồi bị dụ mặc áo đen với lại cái kia nữa, cho nó dày thêm nữa, dài vô, sướng gì đó. Good food, yeah. That's important. Okay, so that's a wrap it up. Is it okay? Yeah. No? Okay. Earth Store Bodhisattva said to Holy Mother, this is general. Actually, I wrap up the chapter 1. Mình sẽ làm xong, ngày nay mình nói xong phần cuối cùng của cái chương 1. We're on slide 4 or 7. This is a general description of uninterrupted hell. If I were to speak extensively about all the names and implements of punishment in the hells and all the sufferings there, I could not finish speaking in an entire kalpa. After hearing this, the Lady Maya placed her palms together sorrowfully, made obeisance, and withdrew. We done, as soon as we're done in chapter 1, we leave, right? We'll wrap it up. Okay, good. Okay. Địa Tạng Bồ Tát bạch Phật mẫu, vô gián ngục nói đại lược là như vậy. Nếu nói rõ ràng về trên hình thù và sự khổ sở trong đó, thì suốt một kiếp Tổ nói cũng không hết được. Mà già Hoàng hậu nghe rồi, buồn và lo, chắp tay đảnh lễ và lui về chỗ của mình. Okay. Slide 410. Lady Maya sorrowfully, Ma phu nhân, buồn và lo. There's sorrowfully, it comes from Chinese, it has two parts. It has the sad and the worry part. Okay. Dạng tiếng Anh là họ dịch ra từ cái tiếng Tàu nó hai phần. Sad because she realizes the health convicts undergo limitless sufferings. Buồn là tại vì thấy rằng là cái cõi trong địa ngục á, chúng sanh khổ quá đi. Okay, it is so sad. You don't realize it. The other day, I brought some food to a food pantry. Bữa tuần trước á, tuần vừa rồi tôi đem một vài đồ ăn tới gần chỗ mà cái cơ quan từ thiện để mà cho đồ ăn đó. Okay, in middle of the afternoon, ngay giữa chiều tôi bước vào trong, thầy họ mở cửa 5 giờ, they don't open the fire. 5 giờ họ mở cửa mà 2 giờ tôi tới rồi. Tôi đem đồ ăn tới. I walked in there, I saw a couple of people, I gave them a little bit of food. I offered a little bit of food, I donated a little bit of food material. Tôi mới cho họ một vài cái đồ ăn. You know, two ladies were there. Hai người nhân viên ở đó. Tôi cho không có nhiều hết rồi. Tôi cho một tí đồ ăn thôi. Okay. Không phải là đem tới một cái xe vận tải để mà cho họ đâu. Tôi cho một tí xíu đồ ăn thôi. Okay? Yeah. So remember, I didn't bring the whole truckload of food here. I only brought a little bit of food that I don't have any use for. So I decided to give it to them. And two people were there with that small little amount of food, looking at a strange looking man. They're Mexicans, ladies. Hai người là người Mỹ Tây Cơ. Thấy người rồi đem đồ ăn tới xíu đồ ăn thôi, mà cái người này là trông nó hơi là lạ nữa, không phải là người thường nữa, không phải là người thấy. You know, the expression of gratitude in the face, I was so touched. Cái mặt họ nó sáng ra, mình biết cảm ơn. Gratitude in Vietnamese, biết ơn, cái lòng biết ơn nó lộ ra mặt. You know, why is that? I was so touched. I said,
These people, every day, they see people coming hungry, okay? And they see the suffering in their faces. So they know that whatever they can do to help, okay, makes a big difference for all these people who are suffering. Thành ra để những người mỗi ngày họ tới, thấy những người nghèo họ tới, ta đói, ta đủ tiền tới, ta xin đồ ăn, thì họ phải cho ta đồ ăn. Họ thấy cái khổ của những người tới xin đó, mà họ mới là họ biết cái khổ của người đang đói. Okay? There's so much suffering out there right now. Hiện bây giờ người đang đói cũng là khổ như vậy. Quý vị tưởng tượng là dưới địa ngục cái khổ chừng nào, làm sao mà mai họ mà khổ buồn. So they're suffering so much right now from hunger. So that's no surprise that Lady Maya can realize that the health is a lot more suffering, a lot more worse. That's why she's so sad. Okay, it's been waiting for him. And worry, lo, tại vì không đủ sức giúp. Worry because she doesn't have the capability to help him. It's beyond her reach. Okay, so she placed her palms together, yes. Right? Which one? Chou yo. Yeah. No. Chou is sad, and yo is worried. You think so? Okay. Never mind. Let me check on that. Thank you. I will check on that. I don't think so. Right, I will check. You forget, remind me. I'm sure Roberta will remind me. Sure, I don't know any of it, so I'll surely remind you. Just remind. Do you answer Janice's question? Place your palms together, chắp tay. That means that the mind is not scattered. Okay? Tâm không có loạn. Made obeisance, đảnh lễ, to show gratitude for the teaching. Lady Maya is a bodhisattva. Cái bà Ma Phu Nhân là một người, lúc bà trên quả trời đau lời này là bà là Bồ Tát, mà biết cảm ơn được dạy. Okay? Bồ Tát biết cảm ơn, biết là mình đã được dạy. So she's a bodhisattva level, and she knows how to be grateful. That's why she's a bodhisattva. Chapter 4. Magic. Okay, any final questions? Các ai có hỏi câu hỏi cuối cùng để mình I aim to please. Okay, so let's wrap it up. Thôi, bây giờ mình let's do the vow for rebirth, the Western Pure Land, and then transference. Is that okay?